Có một sự thật địa lý rất thú vị ở Đông Nam Á mà nhiều người không để ý. Lào là quốc gia duy nhất có thủ đô sát biên giới. Thủ đô của Lào là Viêng Chăn, nằm sát biên giới tới mức chỉ cần đứng bên bờ sông Mekong là đã có thể nhìn thấy lãnh thổ Thái Lan ở phía đối diện. Ở nhiều đoạn, khoảng cách giữa hai bên chỉ vài trăm mét nước sông. Ban ngày có thể nhìn thấy nhà cửa, xe cộ, ban đêm ánh đèn hai bên gần như hòa vào nhau. Cảm giác này rất khác với phần lớn các thủ đô còn lại trên thế giới. Cứ tưởng tượng đứng ở bờ sông Hồng mà bên kia lại là Campuchia thì như thế nào? Nếu đem so với khu vực Đông Nam Á sẽ thấy khác biệt rất rõ. Hà Nội cách biên giới Trung Quốc khá xa, Bangkok nằm sâu trong lãnh thổ Thái Lan, Jakarta nằm giữa đảo Java, Kuala Lumpur thì cũng xa biên giới và Manila thì làm sao mà sát biên giới được bởi vì Philippines là một quốc đảo. Nhưng Viêng Chăn thì gần như là tựa lưng vào nước láng giềng, chỉ cần qua một cây cầu là sang nước khác. Đây là điều cực kỳ hiếm trong địa lý thế giới. Nhưng hiếm không đồng nghĩa với việc là không có. Hãy cùng điểm qua một vài trường hợp giống với Lào. Khi nói về Viêng Chăn của Lào, nhiều người mới nhận ra rằng chuyện một thủ đô nằm sát biên giới thật ra cũng có xuất hiện ở một vài nơi khác. Phần lớn các quốc gia đều cố đặt trung tâm quyền lực ở vị trí có chiều sâu chiến lược, tức là không quá gần những nước khác để tránh nguy cơ chiến tranh hoặc gây sức ép. Nhưng trên thế giới vẫn có một số thủ đô rất đặc biệt, nơi mà chỉ cần đi vài phút là đã sang nước khác mất rồi. Có nơi thậm chí đứng trên nóc nhà nhìn sang đã thấy nước láng giềng. Một trong những ví dụ nổi tiếng nhất đó là Bratislava của Slovakia. Đây được xem là thủ đô nằm sát biên giới nhất châu Âu. Thành phố này nằm sát cả Áo lẫn Hung. Từ trung tâm Bratislava, lái xe khoảng một vài chục phút là đã sang Áo. Ngày nay có rất nhiều người Slovakia nhưng đang làm việc ở Viên, Áo vì khoảng cách khá gần. Hay ở châu Phi thì có bộ đôi thủ đô đó là Kinshasa và Brazzaville của hai nước Congo nằm đối diện nhau qua sông Congo. Khoảng cách rất gần, ban ngày nhìn thấy nhà cửa bên kia khá rõ, ban đêm ánh đèn phản chiếu gần như là hòa vào nhau. Điều đáng nói đây là hai thủ đô quốc gia gần nhau bậc nhất trên thế giới tính theo đường chim bay. Tức là chim bay thôi bởi vì qua sông mà. Nghe rất khó tin vì phần lớn các thủ đô thường cách nhau hàng trăm hoặc hàng nghìn cây số. Nhưng ở đây, hai trung tâm quyền lực quốc gia lại mặt đối mặt qua một dòng sông. Và bây giờ hãy trở về Đông Nam Á cũng với một dòng sông, đó là sông Mekong. Sông Mekong hiện nay đang đóng vai trò như một đường biên giới tự nhiên rất quan trọng giữa Lào và Thái Lan. Riêng đoạn biên giới giữa hai nước dài hơn 1.800 km thì phần lớn đều là đi dọc theo dòng sông Mekong. Điều thú vị là trong phần lớn lịch sử, người Lào không hề xem sông Mekong là đường chia cắt lãnh thổ của người Lào. Ngày xưa chưa có đường cao tốc hay đường sắt, sông chính là tuyến giao thông quan trọng nhất. Người ta đi lại bằng thuyền, vận chuyển hàng hóa bằng thuyền, trao đổi văn hóa cũng thông qua những con thuyền. Và các vương quốc Lào cổ như là vương quốc Lan Sang phát triển dọc hai bên Mekong. Và lưu ý là dọc hai bên Mekong, tức là cả bờ Thái Lan ngày xưa cũng là của vương quốc Lào cổ Lan Sang. Thời vương quốc Lan Sang hùng mạnh khoảng thế kỷ 14 đến 18. Ảnh hưởng của người Lào trải rộng cả hai bờ sông Mekong chứ không chỉ riêng bên bờ nước Lào như bây giờ. Khi đó, khu vực Đông Bắc Thái Lan ngày nay, tức là vùng Isan, có quan hệ văn hóa gần gũi với người Lào. Nhiều cộng đồng ở đây nói ngôn ngữ gần giống tiếng Lào, ăn món kiểu Lào, nghe nhạc kiểu Lào và có tổ tiên gắn bó với những người Lào. Nói cách khác, trong nhiều thế kỷ, hai bên bờ sông Mekong đều là người Lào chứ không phải là hai quốc gia riêng biệt như bây giờ. Chính vì vậy, khi người Lào ngày xưa chọn vị trí xây dựng Viêng Chăn, họ không nghĩ đây là thành phố sát biên giới. Với họ, đây là trung tâm nằm bên cạnh dòng sông quan trọng nhất của đất nước cổ. Viêng Chăn tồn tại được là nhờ sông Mekong, sống nhờ sông Mekong và phát triển nhờ sông Mekong. Và nếu nhìn kỹ thì cũng sẽ thấy nhiều đô thị lớn của Lào đều bám theo dòng sông này. Bởi vì nước Lào cổ ngày xưa khác nước Lào hiện đại bây giờ. Với một đất nước không giáp biển, Mekong hiện nay vẫn đóng vai trò như một bờ biển nội địa, mang cá, phù sa, giao thương và kết nối toàn bộ đất nước Lào. Vậy là với người Lào cổ, Viêng Chăn là trung tâm của đất nước chứ không phải là một thành phố biên giới. Mọi thứ thay đổi mạnh vào cuối thế kỷ 19 khi người Pháp mở rộng Đông Dương thuộc Pháp, còn Siem tức là Thái Lan ngày nay cố giữ ảnh hưởng trong khu vực, mà Đông Dương thuộc Pháp thì có cả Lào. Hai bên mới cạnh tranh rất quyết liệt và bước ngoặt xảy ra vào cuối thế kỷ 19 trong một cuộc khủng hoảng gọi là khủng hoảng Pháp-Siem. Lúc đó thì Pháp mới đưa tàu chiến tới gây sức ép mạnh với nước Siem. Cuối cùng Siem phải chấp nhận nhượng phần lớn lãnh thổ phía đông sông Mekong cho Pháp. Và phía đông sông Mekong đấy chính là phần Lào. Đây là khoảnh khắc mang tính định hình địa lý của cả khu vực. Từ thời điểm đó, Mekong không chỉ còn là dòng sông giao thương nữa mà bị biến thành biên giới quốc tế. Và Viêng Chăn rơi vào một tình huống rất đặc biệt. Thành phố vốn nằm ở trung tâm lưu vực Mekong giờ bỗng trở thành đô thị nằm sát mép lãnh thổ quốc gia. Ngày hôm qua còn giữa làng, hôm nay ngủ dậy đã trở thành một nhà cuối xóm.
Đó là điều rất quan trọng trong địa lý. Một thành phố có thể không thay đổi vị trí, nhưng chỉ cần đường biên giới thay đổi, vai trò của nó sẽ thay đổi hoàn toàn. Viêng Chăn chính là ví dụ điển hình cho chuyện này. Thế thì thủ đô sát biên giới có điều gì đáng lo ngại hay không? Trong lịch sử nhân loại, phần lớn các quốc gia đều cố gắng tránh đặt thủ đô quá sát biên giới. Lý do rất đơn giản thì liên quan đến an ninh. Thủ đô mà nằm gần nước khác, nguy cơ bị tấn công hoặc gây sức ép quân sự sẽ cao hơn rất nhiều. Đó là lý do nhiều quốc gia đặt trung tâm quyền lực ở sâu trong nội địa. Moscow nằm khá sâu trong lãnh thổ của Nga. Bắc Kinh của Trung Quốc cũng có khoảng đệm chiến lược khá lớn. Thậm chí có nước còn xây hẳn thủ đô mới vì lý do địa chính trị như là Brasilia của Brazil hay là Naypyidaw của Myanmar. Nhưng Lào lại khác. Viêng Chăn nằm ngay cạnh Thái Lan. Điều này từng khiến khu vực này nhiều lần trở thành điểm nóng lịch sử, đặc biệt vào đầu thế kỷ 19, sau cuộc nổi dậy của vua Anuvong chống Xiêm. Quân Xiêm đã tiến đánh và phá hủy Viêng Chăn gần như hoàn toàn. Nhiều người dân bị đưa sang phía bên kia sông Mekong và có thời điểm Viêng Chăn gần như trở thành một vùng hoang tàn. Điều đó cho thấy vị trí sát biên giới không chỉ là chuyện bản đồ mà còn là vấn đề sống còn với một đất nước nhỏ như Lào. Nó khiến đất nước này luôn phải cẩn trọng trong quan hệ với láng giềng. Đó là cái điều tiêu cực, còn điều tích cực thì cũng không ít đâu. Trớ trêu ở chỗ, thứ từng là điểm yếu lại trở thành một lợi thế lớn trong thời hiện đại. Ngày nay, Thái Lan chính là một trong những đối tác kinh tế quan trọng nhất của Lào. Viêng Chăn và Nong Khai ở bên kia gần như là hai thành phố nối liền nhau. Nong Khai ở bên phía Thái Lan và Viêng Chăn của Lào được nối bởi cầu hữu nghị Lào-Thái khánh thành vào năm 1994. Nó đã thay đổi hoàn toàn khu vực này. Đây không chỉ là cây cầu giao thông mà gần như là một đường để nối kinh tế giữa hai nước. Hàng hóa Thái Lan sẽ vào Lào thông qua tuyến đường này, từ thực phẩm, đồ điện tử, xăng dầu cho tới vật liệu xây dựng. Nếu đi siêu thị ở Viêng Chăn sẽ thấy hàng Thái xuất hiện rất nhiều. Ảnh hưởng văn hóa Thái cũng rất mạnh. Phim Thái, âm nhạc Thái, chương trình truyền hình Thái cũng từng phủ sóng rất mạnh ở Lào. Tiếng Lào với tiếng Thái cũng có những nét tương đồng. Có thời điểm, nhiều người Lào xem truyền hình Thái Lan thường xuyên đến mức Bangkok trở thành hình ảnh quen thuộc trong đời sống hàng ngày của họ. Trở lại với quy mô của Viêng Chăn. Viêng Chăn hiện nay có dân số vùng đô thị khoảng gần 1 triệu người. Khá nhỏ nếu so với Bangkok khoảng chục triệu người hay Hà Nội cũng tầm đó. Nhưng vị trí của Viêng Chăn cực kỳ quan trọng. Lào là quốc gia duy nhất ở Đông Nam Á không giáp biển. Điều này khiến mọi tuyến kết nối quốc tế đều mang ý nghĩa sống còn. Muốn xuất khẩu hàng hóa, Lào phải đi qua nước khác. Muốn ra cảng biển phải dùng hạ tầng của láng giềng. Cho nên việc Viêng Chăn nằm sát Thái Lan vô tình lại giúp Lào kết nối dễ hơn vào thế giới bên ngoài. Trong nhiều năm, hàng hóa Lào phụ thuộc rất mạnh vào hệ thống cảng và vận chuyển của Thái Lan. Những năm gần đây, vị trí này càng trở nên quan trọng sau khi tuyến đường sắt Trung Quốc-Lào đi vào hoạt động. Tuyến đường này nối từ Côn Minh của Trung Quốc xuống Viêng Chăn đã biến thủ đô Lào thành một nút giao chiến lược mới của khu vực. Từ một thành phố ven sông Yên Bình, Viêng Chăn đang dần trở thành một điểm trung chuyển quan trọng giữa Trung Quốc, Đông Nam Á lục địa và Thái Lan. Nếu từng đến Viêng Chăn, nhiều người sẽ có cảm giác rất kỳ lạ. Đây là một trong những thủ đô yên bình nhất Đông Nam Á. Thành phố này thì không đông, không có nhiều tòa nhà cao tầng và nhịp sống khá là chậm, rất điển hình của Lào. Nhưng điều đặc biệt là chỉ cần đi ra bờ sông Mekong sẽ nhìn thấy một quốc gia khác ngay trước mặt. Ban ngày thấy nhà cửa bên kia sông, ban đêm thấy ánh đèn phản chiếu xuống mặt nước. Có đoạn khoảng cách gần đến mức cảm giác như đang nhìn sang một quận khác trong cùng một thành phố. Cứ như là từ Lào Cai nhìn sang bên phía Hà Khẩu của Trung Quốc. Cảm giác ấy tạo ra một tâm lý khá khác biệt. Với nhiều người ở các quốc gia lớn, biên giới là thứ xa xôi. Nhưng với người dân Viêng Chăn, biên giới gần như là một phần của đời sống hàng ngày. Điều này cũng khiến văn hóa nơi đây có tính giao thoa mạnh. Người dân quen với việc hàng hóa, âm nhạc, ngôn ngữ và ảnh hưởng văn hóa từ bên kia sông xuất hiện liên tục trong đời sống. Nhìn trong bức tranh rộng hơn, chúng ta sẽ thấy Lào ở một vị trí đặc biệt của Đông Nam Á. Phía đông là Việt Nam, phía tây là Thái Lan, phía bắc là Trung Quốc, phía nam là Campuchia. Không có biển, diện tích không quá lớn, dân số chỉ hơn 7 triệu người, chưa bằng thủ đô của Việt Nam. Nhưng điều quan trọng, Lào vẫn là một quốc gia độc lập sau rất nhiều biến động lịch sử. Đó là vì nước này cân bằng ảnh hưởng khéo léo với các nước láng giềng xung quanh. Có giai đoạn ảnh hưởng của văn hóa Thái Lan rất mạnh, những năm gần đây Trung Quốc lại đầu tư rất nhiều vào hạ tầng và đường sắt, nhưng quan hệ với Việt Nam thì vẫn ở một mức rất đặc biệt và cực kỳ quan trọng. Câu chuyện của Viêng Chăn cho thấy, địa lý không là núi, không là sông hay là đường biên giới địa lý đơn thuần. Địa lý có thể quyết định cách một quốc gia tồn tại, phát triển và nhìn ra thế giới. Viêng Chăn nằm sát biên giới vì lịch sử đã biến Mekong thành đường chia cắt giữa các quốc gia hiện đại. Nhưng vị trí ấy lại khiến nơi đây trở thành một trong những điểm giao thoa thú vị nhất Đông Nam Á. Nó vừa là cửa ngõ kinh tế, vừa là tuyến đầu chiến lược, vừa là cây cầu văn hóa giữa Lào và Thái Lan. Một thành phố nhỏ nhưng mang trong mình câu chuyện rất lớn về lịch sử, địa lý và sự thích nghi của một quốc gia không giáp biển giữa lòng Đông Nam Á.
Có thể nói vui rằng nhiều thủ đô trên thế giới nhìn ra biển, nhìn ra những cái trục đường lớn để kết nối. Còn Viêng Chăn thì chỉ cần nhìn qua sông đã thấy ngay một thế giới khác rồi. Cảm ơn vì dành sự quan tâm cho câu chuyện này. Nếu thấy hay, hãy nhấn nút like và đăng ký kênh. Hẹn gặp lại trong các video kế tiếp. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story. Đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.